Khi gia đình của tôi chuẩn bị kỹ lưỡng hành lý, chúng tôi bắt đầu đặt autograph đi ra sân bay. Huy, please. After my family carefully prepares suitcases. Yes. Gia đình của tôi bắt đầu đặt autograph để đi ra sân bay. My family starts to book. No, we are using the word reserve. Reserve draft Autograph để đi ra sân bay. To go to the airport. Yeah, to go to the airport. To go to the airport. Mẹ của tôi sau khi mẹ của tôi chuẩn bị hành lý, cô ấy sẽ đặt autograph trước. Thì mình nói như thế nào đây nào? Sau khi mẹ của tôi chuẩn bị hành lý, cô ấy sẽ đặt autograph trước. Sau khi after my mom prepares suitcases. Okay. Suitcase. Của tôi sẽ đặt autograph trước. My mom will start to reserve wrap card. Reserve wrap card. Dạ, trước là gì nào? In advance. In advance. Sau khi mẹ của tôi đặt autograph trước, chúng tôi cảm thấy an tâm và hài lòng. Thì mình sẽ có một cái cảm xúc là cảm xúc an tâm trong tiếng Anh. Secure là an tâm. Và nếu mình đang học cái chữ hài lòng trong tiếng Anh là satisfied. Secure, satisfied. Như vậy sau khi mẹ của tôi đặt vé máy bay đặt autograph trước, chúng tôi cảm thấy an tâm và hài lòng. Huy, please. After my mom Yes. repairs. No, sau khi mẹ của tôi đặt autograph trước. After my mom reserves rough car in advance. Chúng tôi cảm thấy an tâm và hài lòng. We feel No. secure. Rule number 2. Feel without S, feel không có S. Chúng tôi cảm thấy an tâm và hài lòng. We feel secure and satisfied. Yes, and satisfied. Mẹ của tôi đặt autograph trước 2 tiếng. Như vậy đặt cái gì đó trước, cái chữ trước đó, mà dành cho từ đặt thì mình đã biết là chữ là in advance rồi. Như vậy trước 2 tiếng thì bây giờ người ta muốn nói bao nhiêu tiếng trước thì mình sẽ có một cái con số được gọi là bao nhiêu giờ. Bao nhiêu giờ thì giờ nó không đếm được, người ta sẽ dùng từ how much time sẽ cộng cho chữ in advance, có nghĩa là từ trước trong tiếng Anh. How much time sẽ cộng từ in advance là từ trước. Tiếng là gì trong tiếng Anh? Nam còn nhớ không? Tiếng hours. Yes, hour. Phút là gì trong tiếng Anh? Huy còn nhớ không? Minutes. Yes, minute. Giây là gì trong tiếng Anh? Nam còn nhớ không? Giây. Second là giây trong tiếng Anh. Second là giây.
Và cái đồng hồ treo tường, nói đến đây thì có cái đồng hồ treo tường thì mình gọi là cái gì trong tiếng Anh? Clock. Clock. Trong cái đồng hồ thì nó có cái kim giờ và kim phút. Cái kim thì được gọi là giống như cái tay của con người thì gọi là hand. Kim giờ thì người ta gọi là hour hand, còn kim phút thì người ta sẽ gọi là minutes hand. Ok, rồi sẽ có cái bài về cái này sau. Rồi tiếp theo ở đây thì mình sẽ có là mẹ của tôi đặt autograph trước 2 tiếng, cho nên chúng tôi cảm thấy rất an tâm. Nam please. Mẹ của tôi autograph trước 2 tiếng. My mom reserves Yes. grab car Trước 2 tiếng. 2 hours in advance. 2 hours in advance. Cho nên chúng tôi cảm thấy rất an tâm. So we feel secure. Secure. She feel No, secure. Again, please. Chúng tôi cảm thấy rất an tâm. We feel secure. No, chúng tôi cảm thấy rất an tâm. We feel very secure. Yes, we feel very secure. Bố của tôi đặt vé máy bay trước 2 ngày, cho nên tôi cảm thấy cực kỳ an tâm, rất dành cho cảm xúc. Từ rất mà cộng cho cảm xúc thì mấy bạn trước giờ đã nhớ dùng từ very rồi, very good ở đây. Còn từ rất mà dành cho hành động thì mấy bạn hãy nhớ là từ really mới cộng cho được động từ trong tiếng Anh. Đây là quy luật nói trong tiếng Anh. Rồi tiếp theo từ cực kỳ mà vừa dành cho cảm xúc được luôn là tính từ này, mà vừa dành cho hành động được luôn, thì mình sẽ có cái chữ được gọi là extremely trong tiếng Anh. Và như vậy ở đây bố của tôi đặt vé máy bay trước 2 ngày, tôi cảm thấy cực kỳ an tâm. Huy. My dad reserved. No. Rule number 3. My dad reserves. Yes. Đặt vé máy bay trước 2 ngày. The plane ticket today. No. Today. No. 2 days. 2 days. Trước 2 ngày. In advance. Yes, cho nên tôi cảm thấy cực kỳ an tâm. So I feel extremely Yes, an tâm. Secure. Yes, secure. Okay, very good. So right here, khi tôi anh trai của tôi đặt khách sạn trước 1 tuần, cho nên tôi cảm thấy cực kỳ an tâm. Nam please. Anh trai của tôi. My Older brother. Anh trai của tôi đặt khách sạn trước 2 tuần. Reserves the hotel choose 2 weeks in advance. Yeah. Advances. Yeah, 2 weeks in advance. Cho nên tôi cảm thấy cực kỳ an tâm. So feel extremely secure. Extremely secure. Again, please. Extremely secure. Extremely secure.
Yes. Nếu mẹ của tôi không đặt khách sạn trước 2 ngày, nếu anh trai của tôi không đặt khách sạn trước 2 ngày, tôi sẽ không cảm thấy an tâm. Huy, please. If my older brother doesn't reserve the hotel 2 days in advance. Yeah, 2 days in advance, tôi sẽ không cảm thấy an tâm. I will not be secure. I will not feel secure. Again, please. Secure. Nếu mẹ của tôi không đặt vé máy bay trước 2 tuần, tôi sẽ không cảm thấy an tâm. Now, please. Nếu mẹ của tôi không đặt vé máy bay trước 2 tuần. If my mom doesn't reserve the plane ticket. Reserves, no. Reserves. No. Reserves Doesn't. the plane. Doesn't reserve có don't và doesn't trong câu, động từ nguyên mẫu. Nguyên mẫu. No s. Yes. Nếu mẹ của the tôi plane không ticket. Yeah, the plane ticket trước 2 tuần. Không đặt khách sạn hết chứ? Yeah, không đặt vé máy bay trước 2 tuần. The plane tickets 2 weeks in advance. Yeah, 2 weeks in advance. Yeah, tôi sẽ không cảm thấy an tâm. I won't Yeah, tôi sẽ không cảm thấy an tâm. I won't feel secure. No. Secure. Very good. Okay. So right here, the 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6 vocabularies. Let us start. Okay, so right now we need to start the class. Thank you so much, Nam and Huy. See you tomorrow, Huy. Bye-bye, Nam and Huy. See ya.